Đồng chí, các anh bắt nhầm người rồi, tôi có làm gì xấu đâu. Không làm gì mà lại đi rút tiền của ai. Đồng chí Vũ Bình, lâu quá không gặp. Dì hai, con là Lăng Vãn, là con gái của đồng chí Hoàng Quế Hương. Đồng chí Khúc ở quầy. Ngơ ngác, Lữ Bình. Chẳng phải đó là Hoàng Quế Hương sao? Cô đã kiểm tra giấy tờ của bà ấy chưa? Đây là người đồng chí Đỗ San dẫn đến. Đồng chí Đỗ San, mau nói gì đi. Bà ấy cầm phiếu chuyển tiền đến rút tiền, nên tôi dẫn bà ấy đến đây. Rút tiền cũng không phải việc của tôi. Đẩy trách nhiệm nhanh hơn gió, làm đồng chí Khúc tức điên. Nếu không phải Đỗ San dẫn đến, chắc chắn anh ta đã yêu cầu xem sổ hộ khẩu hoặc giấy giới thiệu rồi. Chuyện này không thể nói như vậy, Đỗ San. Sau khi bị còng tay, đồng chí Lữ Bình sợ hãi vội vàng kêu lên. Tôi là người thay đồng chí Hoàng Quế Hương đến rút tiền. Phiếu chuyển tiền được gửi đến nhà chúng tôi. Tôi nghĩ sẽ rút rồi mang qua cho bà ấy. Đây đều là hiểu lầm thôi, chúng tôi là người một nhà. Hừ, người một nhà. 10 năm trước, bố tôi ra đi vì thấy việc nghĩa mà làm. Cả nhà các người đã chiếm đoạt tài sản. Rồi trong trời tuyết lớn đuổi mẹ tôi và tôi ra khỏi nhà. 10 năm nay, chúng tôi chưa từng gặp. Ai trong số các người, ai là người một nhà với các người? 10 năm rồi, cô còn không biết chúng tôi ở đâu. Vậy làm sao mang qua cho chúng tôi được? Thật tội nghiệp. Thời kỳ 3 năm khó khăn chính thức, còn khó hơn bây giờ nhiều. Tôi sẽ đi hỏi thăm mà. Về đồn mà nói chuyện. Bà cụ Lữ nhận được tin tức, vội vã dẫn người đến. Không được đi, đồng chí. Đây là chuyện gia đình chúng tôi, đồng chí. Anh có thể đợi một lát không? Chắc chắn có hiểu lầm ở đây. Tôi sẽ nói chuyện tử tế với cháu gái tôi. Đều là người một nhà. Lăng Vãn, đó là dì hai của con. Sao con lại không hiểu chuyện vậy? Mau nói rõ ràng với mấy đồng chí đi. Chuyện lớn thế này, cứ làm ầm lên. Thế này thì hại cả anh trai con. Mẹ biết ăn nói sao với nhà ngoại đây? Mấy đồng chí công an nhìn về phía Lăng Vãn. Không có hiểu lầm gì hết. Con danh, mày nói gì thế? Đều là người nhà cả. Mày nhất định phải phá nát cái nhà này mới chịu à? Bố mày mất rồi. Mẹ mày đi bước nữa thì mày không nhận tổ tông nữa à? Bố mày sao? Nuôi dạy ra cái đứa vô ơn bạc nghĩa, đồ bà già khó ưa như mày. Bà ta giơ tay định đánh cô ấy lúc này. Đồng chí Lăng Vãn là quân thuộc. Mấy người dám công khai gây tổn hại đến quân thuộc là phạm pháp đấy. Cô ấy không quen chàng trai này. Đồng chí Lăng Vãn, tôi là Hồ Nghệ Hải, cảnh vệ của đoàn trưởng Hoắc Tiêu. Anh ấy cử người đến bảo vệ mình hay là giám sát mình đây? Chắc không cần giám sát mình nữa đâu nhỉ? Vậy là cử người đến bảo vệ mình rồi. Hoặc cũng có thể là tiện đường đi qua. Lòng Lăng Vãn dấy lên vài gợn sóng. Một cảm xúc mà chính cô cũng không tài nào hiểu rõ, đang dần lan tỏa trong lòng. Đồng chí, mấy người cứ áp giải nghi phạm đi điều tra trước đi. Nếu cần đồng chí Lăng Vãn phối hợp, cô ấy sẽ đến sau. Mấy đồng chí cảnh sát đã đồng ý, đã đưa Lữ Bình đi trước, lại còn để người ở lại cho người của đồn làm biên bản. Cái đứa nhỏ này, số nó sao mà tốt thế? Lại còn cả chồng, thành người nhà quân nhân rồi. Tôi cứ tưởng con bé này đã về quê từ lâu rồi chứ. Lăng Vãn à, bà cũng vì muốn tốt cho cháu thôi. Cháu xem cháu làm ầm ĩ mọi chuyện lên thế này. Đó là thím hai của cháu đấy. Cháu lại coi thím hai như quân Nhật mà xử lý. Sau này người ngoài sẽ nói gì về cháu đây? Cháu là người nhà quân nhân, không thể làm hỏng danh tiếng được đâu. Ra ngoài nói chuyện đi. Đến một con hẻm vắng người, trên con đường ít người qua lại. Lăng Vãn, đi thẳng vào vấn đề, đừng có vòng vo. Trả lại ngôi nhà bố tôi để lại cho chúng tôi, và những thứ khác nữa. Thế thì tôi sẽ rút đơn kiện. Hừ, cháu đừng hòng. Bà sẽ không tính toán với cháu. Cháu cứ để mẹ cháu đến nói chuyện. Mẹ cháu là người thế nào, cháu hiểu mà, như một bà chằn. Cháu nghĩ tại sao ngày trước mẹ cháu có thể ngoan ngoãn dẫn cháu đi sao? Cháu còn trẻ, đừng gây họa cho mẹ cháu. Chẳng lẽ mẹ mình có sơ hở gì à? Trong tay bà già tham lam này. Đồng, giúp tôi điều tra cốt truyện nguyên tắc phần 3. Phải tra cả Hoàng Quế Hương và bố Lâm. Nếu mày dám hét giá trên trời, tao sẽ bỏ hết đấy. Một người 50 điểm, hai người 100 điểm. Được thôi, hệ thống rất nhanh đã trích xuất thông tin quan trọng. Thì ra bố Lâm vì nuôi vợ con gái nên đã làm thêm nghề buôn bán. Một lần nọ, chợ đen bị triệt phá, ông ấy bèn giấu sổ sách trên cây cạnh bờ sông đợi tối. Khi ông ấy vừa lấy đồ xuống thì có người nhảy xong, lúc vớt được người lên thì bố Lâm đã đăng xuất. Toàn bộ chuyện này bị bà Lâm đang theo dõi nhìn thấy. Bà ấy nhặt được đồ của bố Lâm, lại còn đòi lợi lộc từ người được cứu nữa. Công việc của anh cả nhà Lâm chính là đòi được từ lần đó. Còn công việc của anh hai nhà Lâm là để thay thế bố Lâm, bởi vì bà Lâm đã nhặt được quyển sổ sách này. Nếu bà ta giao nó ra, bố Lâm đã mất không những mất danh hiệu người hùng xả thân, mà về thân phận
Con phải biến thành phần tử xấu. Hoàng Quế, Hương chẳng còn cách nào, chỉ có thể tự mình xem sổ sách. Bị đốt cháy rồi mới sang tên nhà cho bà Lâm. Không còn gì để nắm thóp nữa rồi. Hết rồi, để bảo vệ ký chủ phe ta. Nó không thể để lộ sơ hở trong khoản này được. Nếu để lộ sơ hở, ký chủ mà bị tóm thì nó cũng tạch luôn đó. Tao nói cho mày biết, cho dù mày nắm thóp gì của mẹ tao đi chăng nữa, thì tao cũng không nhả đâu. Hăm ôm. Tao bây giờ đâu có bị ràng buộc gì. Nếu mẹ tao mà có chuyện gì, tao cắt đứt quan hệ với bà ấy là xong. Mày không uy hiếp được tao đâu. Tao vẫn nói câu đó thôi. Trả lại nhà và đồ của bố tao cho tao, thì tao sẽ đi rút đơn kiện. Bằng không, nhị bá nương cứ chờ Mục Xương trong tù đi. Bà mà Mục Xương trong tù, mày nghĩ nhà chúng mày có tốt đẹp gì không? Lỡ bà ấy ở trong đó khai ra thêm chuyện khác thì mày chịu nổi không? Hay là con cháu mày chịu nổi? Nói xong, bà ta lại tiếp tục đe dọa. Mày nói xem, nếu thằng anh mày mà mất việc, bố mẹ mày, chị dâu mày có đánh mày bay màu không? Lăng Vãn nhìn bà lão đang trố mắt ra nhìn mình. Cô ấy nắm chặt tay, rồi tiến lên và bóp bóp. Tát cho 2 cái. Cô ấy đã muốn tác động vật lý bà ta từ lâu rồi. Mày đánh tao? Đồ bất hiếu, tao là bà nội mày. Tôi vì mình mà còn chẳng thèm quan tâm mẹ ruột, thì quan tâm bà làm gì? Sống không hiểu chuyện thì đăng xuất đi. Đừng lãng phí không khí, lãng phí đồ ăn. Cái loại bà già độc ác như bà, đăng xuất cũng phí đất thôi. Mua mà bà chẳng mọc nổi cọng cỏ nào đâu. Được, tôi đồng ý với cô. Cô mau đi rút đơn rồi đưa bà ấy về. Cuối cùng thì vẫn phải thỏa hiệp thôi. Đầu tiên, phải sang tên nhà đất. Sau đó, bà phải viết một giấy nợ 1.000 tệ. Công việc của bố tôi, cộng thêm tiền bạc và những thứ bố tôi để lại, ít nhất cũng đáng 2.000. Tôi chỉ cần 1.000. Bà làm được không? Tôi sẽ đi rút đơn kiện. Không có gì để thương lượng nữa. Bất đắc dĩ, bà Lâm chỉ đành làm theo. Bà ấy thực sự sợ Lữ Bình không chịu nổi, sẽ khai hết những chuyện thừa thãi ra. Đợi sau khi sang tên nhà đất, Lăng Vãn đi đến đồn cảnh sát rút đơn, Lữ Bình cũng được thả ra. Bà Lâm vội vàng hỏi anh ta đã khai ra những gì. Mẹ yên tâm, con không có ngu. Con không nói gì ngu ngốc khác đâu. Cứ khăng khăng nói là do bà Lâm và mấy người kia xúi giục. Mấy người đó lập tức thở phào nhẹ nhõm. May mà Ngọc Cầm đã đăng ký kết hôn với Ôn Kiến Hoa rồi. Lát nữa bảo con bé thủ thỉ với chồng, rồi lấy các giấy tờ chuyển tiền của bọn họ từ chỗ Ôn Kiến Hoa về. Ấy về tay, mau mau có con mới là việc chính. Con bé mà có con rồi thì cho dù nhà họ Ôn biết được, bao nhiêu năm qua, tiền bạc và đồ đạc là do chúng ta lấy thì sao chứ? Chẳng lẽ họ dám đi kiện nhà ngoại của cháu mình sao, mẹ? Đúng là mẹ vẫn đỉnh nhất. Gừng càng già càng cay mà, Hammerung. Bố của Ôn Kiến Hoa là cán bộ cấp đoàn mà. Mẹ cậu ta cũng là cán bộ. Đợi một thời gian nữa, Ngọc Cầm mà có con rồi thì bảo Ôn Kiến Hoa bảo bố cậu ta dạy dỗ thẳng tay cái đứa đối tượng của con danh kia, đuổi hắn ra khỏi quân đội. Nếu bọn họ không nghe lời, thì cứ để Ngọc Cầm dùng đứa bé trong bụng để uy hiếp. Tôi không tin được, một người 10 năm không gặp lại có thể hơn được một nàng dâu và cháu nội trước mắt sao? Đến lúc đó, những gì đã ăn của hắn thì phải nhả ra hết. Đỗ Hiển, Côn và Lữ Bình gật đầu tán thành nhưng lại không biết rằng nguy hiểm đang từng bước áp sát. Mẹ ơi, anh Kiến Hoa về rồi. Tối nay anh ấy sẽ đến nhà mình ăn cơm. À, Kiến Hoa ư? Kiến Hoa nào? Ôn Kiến Hoa ấy hả? Cha con định hôn ước cho con từ bé đấy. Con nói liên hồi, tất nhiên là chuyện con bị tố cáo là hư hỏng đó. Đồng chí Hoàng Quế Hương xù lông. Đồng chí Hoàng Quế Hương nghe mà miệng há hốc, nghe xong thì xù lông thật rồi. Ông bà nội nhà nó chứ. Bà đây sẽ xé xác bọn chúng. Nếu không phải vì bà ta đã sinh ra bố con, thì mẹ đã muốn dùng một gói thuốc chuột tiễn bà ta đăng xuất rồi. Sao con không gọi điện cho đơn vị mẹ chứ? Bọn người đó chó cùng rất dậu, hãm hại con gái mẹ thì mẹ biết sống sao đây? Anh Hoắc Tiêu về rồi ạ. Anh ấy phái một vệ sĩ bảo vệ con sợ gì chứ? Mẹ ơi, nếu mẹ đến thì sẽ ảnh hưởng đến con. Con làm sao con xử lý cái lão già đó được nữa chứ? Cái nhà này làm sao mà dễ dàng về tay mình được chứ? Mẹ, lát nữa con sẽ sang tên nhà cho mẹ. Sang tên cho mẹ làm gì? Đó là nhà cha con đã vất vả mà có, vốn dĩ là để lại cho con. Sang tên cho mẹ làm gì chứ? Lỡ đâu một ngày nào đó mẹ cũng đăng xuất như cha con thì sao? Chẳng phải sẽ lợi cho người nhà họ Trương sao? Dựa vào đâu chứ? Mẹ mau nhổ đi. Không được nói bậy, mau đọc một câu khẩu hiệu cho xả xui đi. Con chỉ cần mẹ khỏe mạnh thôi. Con không cần nhà đâu, mọi kẻ phản động đều là hổ giấy. Mẹ sai rồi, sau này mẹ sẽ không nói vậy nữa.
Ngoan đi, đừng giận mà. Thật không ngờ là ông Ôn. Chú ấy và họ lại gửi cho chúng ta 10 năm tiền và phiếu mua hàng, bảo sao suốt 10 năm nay họ không đến làm phiền chúng ta. Thì ra là vì làm chuyện khuất tất, sợ chúng ta phát hiện. Trời đất ơi, cứ tưởng cha con đáng sức thì người nhà họ Ôn cũng quay lưng rồi chứ. Không nhận chúng ta nữa, không thể bỏ qua cho đám người nhà họ Ôn được. Tiền và phiếu mua hàng phải đòi lại, rồi trả về cho chú Ôn và gia đình họ. Không thể để anh Hoắc Tiêu thấy khó chịu được. Lăng Vãn gật đầu lia lịa như gà mổ thóc. Mẹ ơi, chuyện này tối nay con sẽ bàn với anh Kiến Hoa. Tuy con đã đồng ý không truy cứu, nhưng anh Kiến Hoa thì vẫn có thể truy cứu đến cùng. Những người trong gia đình họ trực tiếp tham gia vụ này sẽ bị tiễn đi Đôn Ba Ly Tử. Di cả và anh trai cô ấy chắc chắn không thoát được đâu mẹ. Mình mau về thôi, không thì khách đến nhà mà mình lại không có ở đây. Chú Trương và Hồng Tường đều không quen biết. Đúng rồi, Hoắc Tiêu cũng đi. Anh ấy về họp vài hôm đều ở nhà. Đúng. Mau về đi, con mua những món gì rồi? Để mẹ xem có đủ không? Hay là ra tiệm ăn quốc doanh mua thêm gà quay, vịt quay, cá nướng, thỏ nướng không? Có đủ hải, lục, không rồi, không cần mua thêm đâu. Hoàng Quế Hương vừa nghe những lời này là không còn lo lắng nữa. Mấy món này bày lên bàn, Tết còn chưa được thịnh soạn thế này. Cái kiểu chiêu đãi này chắc chắn là hạng VIP rồi, đủ mặt mũi lắm rồi. Được rồi, quá đủ rồi, về nhà mẹ đưa tiền cho con. Chỉ cần làm thêm vài món chay nữa là được. Lát nữa xin địa chỉ của Kiến Hoa. Chúng ta cũng gửi đồ cho họ. Trước cửa nhà họ Ôn, hai mẹ con vội vàng trở về khu nhà lớn. Đến khu nhà lớn, đã có hàng xóm vây quanh rồi. Bà Hoàng ơi, nhà bà có khách à? Mấy anh chàng đó ai nấy đều bảnh bao. Người mặc quân phục bảo là con rể bà đó. Ôi chao, vừa lễ phép vừa giỏi giang. Việc của thợ điện cũng biết làm. Bà nhìn xem, dây điện trong sân nhà mình này đều được cậu ấy sắp xếp gọn gàng rồi. Lâm Vãn nhìn những sợi dây điện vốn lộn xộn trong sân. Quả nhiên đã gọn gàng, còn lắp thêm vài cái đèn đường nữa. Này, lắp thêm đèn đường làm gì? Tiền điện ai trả? Người trong khu nhà lớn không chịu đâu mẹ. Vãn Vãn, hai đứa về rồi à? Đang thắc mắc thì Hoắc Tiêu mặc tạp dề đi ra, quen tay nhận lấy đồ treo ở ghi đông xe của Lăng. Anh ấy nhiệt tình đón họ vào nhà, hơn cả hôm anh ấy về nhà mình, nhiệt tình gấp 10 lần. Tôi cứ tưởng hôm đó anh ấy đã cố gắng hết sức để diễn rồi, không ngờ còn có thể tiến bộ đến mức này. Đây còn là Hoắc Tiêu nữa sao? Lạ lẫm đến mức tôi không dám nhận ra. Cái hình tượng lạnh lùng đâu mất rồi. Người này vì diễn mà cũng thật liều mạng. Nhưng phải thừa nhận, Hoắc Tiêu lạnh lùng khiến người ta phải e dè, nhưng đồng thời lại càng khiến người ta muốn chinh phục hơn. Điều đó khiến người ta muốn lao tới, ôm anh ấy thật chặt. Anh không đi họp à? Sao có thời gian làm mấy việc này? Cuộc họp buổi chiều không kéo dài bao lâu. Dây điện lộn xộn quá dễ hỏng hóc. Thế nên tôi đã mượn lính công binh của bên vũ trang đấy. Cũng chu đáo phết nhỉ. Một nhân viên hợp đồng mà lại có tinh thần chủ động cao, sẵn lòng cống hiến như vậy. Lăng Vãn khá hài lòng. Lát nữa ăn cơm sẽ cho anh ấy thêm đùi gà. Vãn Vãn em gái về rồi. Ôi, lại có thêm một người đeo tạp dề nữa. Hai người đàn ông đứng cạnh nhau nói chuyện, thật sự rất bắt mắt. Một người thì ôn hòa như ngọc, như Trân Bảo. Một người thì khí chất quý phái, hiên ngang như Tùng Bách. Vãn Vãn thích ăn bánh bao đậu đũa. Dì Hoàng thì thích ăn bánh bao nhân thịt xá xíu. Chú Trương và Hồng Cường thích ăn gì thì tôi không biết, nên tôi đã làm một ít nhân hành và thịt tươi. Thức ăn thì tôi mua một ít ở căng tin cục nông nghiệp. Đồng chí Tiểu Hoắc cũng mua một ít về. Tôi thấy nhà còn một ít rau xanh. Lát nữa chủ Trương về thì chỉ cần đánh thêm bát canh trứng là được. Hoắc Tiêu đặt túi lưới của Lăng Vãn lên bàn. Hoàng Quế Hương nhìn mâm cơm đầy ắp rau củ, thật là lãng phí. Biết vậy hai người đều mua. Vãn Vãn đã không phí tiền rồi, còn vất vả rồi Kiến Hoa. Con là khách mà sao lại còn xuống bếp nấu nướng thế này chứ tôi trời. Cháu và bố cháu thật sự rất giống nhau. Rõ ràng hồi nhỏ trông giống mẹ cháu hơn. Cao lớn thế này, nếu không phải vì vẻ ngoài này của cháu, cô thực sự không dám nhận. Cao hơn bố cháu một cái đầu đúng không? Vâng, cao hơn bố tôi một chút. Dì Hoàng, tôi đâu phải người ngoài. Còn về Tiểu Hoắc, Trang rể đến nhà không thể để cậu ấy mệt được. Nhưng cậu ấy vẫn không chịu ngồi yên, còn lắp thêm mấy bóng đèn cho nhà, lại còn thay hết cả bóng đèn nữa. Tiểu Hoắc, em rể này không tệ đâu. Phải nói là dì Hoàng, em gái tôi có mắt chọn rể, chọn chồng đúng là tốt. Vãn Vãn, thực sự nếu đợi tôi về kết hôn thì chắc chắn đã đi xuống nông thôn rồi. Nhưng Tiểu Hoắc đừng để bụng nhé, tôi và Vãn Vãn
Đều là do người lớn trêu đùa hồi nhỏ thôi. Không thể coi là thật được. Bây giờ nói rõ ra rồi, trong lòng cậu đừng có vướng bận gì nhé. Chuyện chơi trò gia đình hồi nhỏ mà. Đúng là không đáng để tâm. Đúng là chè vần ai cũng ghê gớm. Tiếc là anh ta lại gặp phải chủ thể ngu ngốc nhưng lại thông minh này. Toàn dùng cái thông minh ấy để lừa mẹ anh ta. Chị ơi, em về rồi, tối nay ăn gì à? Em đói chết mất, vừa xông vào phòng khách đã thấy người chật kín. Một chú lạ mặt và còn. Ôi anh rể. Anh không xem người con bẩn thỉu thế nào mà dám nào vào người anh rể con. Đi rửa ngay cái thằng danh con này. Cả người không thể nhìn nổi. Bộ quần áo mới thay sáng nay. Mới đi học có một ngày mà đã lấm lem bùn đất. Trời đất ơi, muốn vứt đi. Mẹ biết gì đâu. Hôm nay con luyện tập tiến lên kiểu đồ tể với mấy đứa bạn. Con lớn lên muốn tham gia quân đội như anh rể, bảo vệ đất nước, nên là phải luyện tập từ nhỏ. Mẹ, không phải mẹ cứ mắng con ngu sao? Thầy giáo nói chim ngu bày trước rồi mà mẹ vẫn trách con. Hoàng Quế Hương tát một phát vào mông nó. Đừng. Tưởng nhà có khách mà bà đây không xử lý mày đâu nhé. Trời đất ơi, quần áo mới mà mày làm cho tơi tả thế này. Bà đây lẽ ra không nên nghe lời chị mày. Làm quần áo mới cho mày. Anh rể cứu em. Mẹ ơi, con không dám nữa. Ha ha, Quế Hương quản con bé này nghiêm khắc thật đấy. Thằng bé này nghịch ngợm quá. Tôi là bố mà nó không sợ. Chỉ có thể vất vả Quế Hương phải lo lắng. Tiểu Hoắc, cậu mắng nó thật ra rất nhẹ nhàng. Và cả Vãn Vãn cũng vậy. Lăng Vãn cảm thấy ngượng ngùng. Hoắc Tiêu không biết cô là người như thế nào sao? Nếu không phải cô kéo anh làm lá chắn, anh ta cũng sẽ không cưới cô. Mê mơ. Mẹ và Vãn Vãn đều rất tốt. Đồng chí Trương Ái Minh mới thở phào nhẹ nhõm khi cơm canh được dọn ra. Ôn Kiến Hoa mở một chai ngũ lương dịch mà anh ta mang đến, rót cho Trương Ái Minh và Hoàng Quế Hương. Chú Trương, cháu xin phép uống với chú một ly. Tiểu Hoắc có uống được không? Quế Hương, Kiến Hoa rót cho tôi rồi. Kiến Hoa rót cho cô thì cô cứ uống. Nhìn tôi làm gì? Tiểu Hoắc nhà chúng tôi là phi công, không uống được rượu. Tối nay có mẹ với chú Trương uống cùng con chút nhé. Vậy Hoắc Tiêu cứ uống nước ngọt với Vãn Vãn nhé. Đừng khách sáo, đây cũng là nhà của con mà. Dù sao thì cháu mặt dày này đã coi đây là nhà mình rồi. Dì Hoàng, dì đừng chê cháu tự tiện quá nhé. Cảm giác xa lạ suốt 10 năm không gặp giữa Hoàng Quế Hương tan biến trong chốc lát. Tất nhiên là không chê rồi. Bố mẹ con coi Vãn Vãn như con gái ruột, mẹ cũng coi con như con trai ruột vậy. Trương Hồng Cường thấy họ nói mãi không dứt mà chẳng ai động đũa. Cậu bé sốt ruột liền giục mẹ. Mẹ với mọi người bao giờ mới nói xong vậy? Miệng cậu bé thèm đến nuốt nước bọt ừng ực. Thêm một cái đùi gà nữa cho cậu bé. Ăn đi, cứ tự nhiên mà ăn nhé. Chủ đề dừng lại ở đó. Cả nhóm người bắt đầu ăn uống thoải mái. Ăn cơm xong, Lăng Vãn hỏi Hoắc Tiêu, sao lại lắp đèn đường? Mọi người trong khu sao đồng ý cắm điện ở nhà. Tối mọi người đi vệ sinh công cộng thì kéo công tắc đèn lên, tiện hơn là phải soi đèn pin. Về tiền điện, anh có nói mỗi tháng anh sẽ trả 10 tệ tiền điện, được không? Lăng Vãn vội vàng gật đầu. Cô ấy cũng không thiếu tiền, nhưng mà Hoắc Tiêu đã đưa cho cô ấy một lý do vô cùng đường hoàng và hợp lý. Còn về tiền bạc, đã thu 200 tệ một tháng rồi, thiếu gì 10 tệ này chứ? Làm giá cái gì chứ, anh Kiến Hoa? Chuyện nhà bên lừa tiền anh đã nói với gia đình chưa? Mọi người định xử lý thế nào? Chủ yếu vẫn phải xem ý kiến của mấy đứa thế nào. Ý kiến của bọn em à? Là dùng vũ khí pháp luật để truy cứu đến cùng, được chứ? Anh biết rồi, vậy cứ xử lý tới bến thôi. Ăn cơm xong, ông Kiến Hoa liền cáo từ. Đến khi chuẩn bị đi ngủ, Lăng Vãn liền ngớ người ra. Cô ấy sợ anh ấy không kiềm chế được mất. Ngay lúc đầu óc Lăng Vãn đang quay cuồng với mấy thứ đen tối thì Hoắc Tiêu lên tiếng, cháu ngủ với Hồng Cường nhé. Hoàng Quế Hương hiểu ngay. Con rể ngại, sợ đêm tạo ra động tĩnh. Lăng Vãn chắc cũng ngại nên mặt mới đỏ như vậy. Mấy ngày nay chúng ta sang ký túc xá nhà máy cơ khí ở bên đó gần chỗ bố Trương của con đi làm, gần hơn cả chỗ mẹ đi làm, gần hơn cả chỗ Hồng Cường đi học. Con đã về rồi. Mấy ngày này con chăm sóc Lăng Vãn nhé. Chúng ta nghỉ ngơi một chút. Mẹ nói vậy con còn làm sao chiếm tiện nghi được chứ? Bánh bao con để lại cho hai người một ít, phần rau còn lại con mang đi. Ngày mai, anh Hoắc nhỏ, buổi trưa ở bên ban quân sự, buổi tối thì không chắc. Mẹ đừng lo cho anh ấy về ăn cơm.
Nếu đồ ăn không đủ thì nấu thêm mì là được. Bây giờ nhà mình cái gì cũng có. Không để anh ấy phải đói đâu. Con cũng không tiện giữ bố dựng lại. Mẹ, đồng chí Hoàng Quế Hương nói đúng đó. Bên nhà máy cơ khí, gần chỗ hai người đi làm, đi học hơn. Cùng lúc đó, tại nhà khách Hồng Tinh, Lâm Ngọc Cầm chờ mãi. Rốt cuộc cũng chờ được ôn Kiến Hoa nồng nặc mùi rượu. Anh Kiến Hoa, anh uống rượu rồi à? Mê mơ. Mời chèn với các lãnh đạo. Vãn Vãn, sao em lại đợi anh ở đây? Sao không vào phòng đợi anh Kiến Hoa? Anh chỉ nói để em đợi anh ở nhà khách Hồng Tinh, không nói là đã mở phòng rồi. Cũng không đưa em chìa khóa phòng. Anh xin lỗi, anh quên mất rồi. Hôm nay nhiều việc quá. Vãn Vãn, em đừng giận anh nhé. Ngày mai anh Kiến Hoa đưa em đi cửa hàng bách hóa mua quần áo. Em thích cái nào thì mình mua cái đó. Đây là chìa khóa. Phòng 309. Em vào đợi anh trước nhé. Anh xuống tầng 1 tìm đồng nghiệp nói chuyện một lát. Có thể phải uống thêm chút nữa. Em đợi anh Kiến Hoa. Khi Lâm Ngọc Cầm đã vào nhà khách, ôn Kiến Hoa quay người rời đi. Sau khi anh ta đi, khổ Từ liền dẫn theo một người đàn ông lén lút đến. Còn bên Tiểu Yến, bầu không khí có chút gượng gạo. Một lúc lâu sau, Hoắc Tiêu chủ động mở lời. Bút rất dễ dùng. Anh thích là tốt rồi. À, tối nay em đi tắm rửa rồi ngủ trước đi. Tôi ngủ phòng Hồng Tường được không? Được. Anh ấy quay người định đi ra, Lăng Vãn dồn hết dũng khí gọi. Giữ anh ấy lại. Hoắc Tiêu, chúng ta là vợ chồng mà. Phải liều thôi, vịt đã luộc chín đến miệng rồi mà không ăn. Trời đánh cũng mặc kệ, bất chấp tất cả. Ăn xong rồi tính, trong thỏa thuận của chúng ta đã viết rõ rồi mà. Phải thực hiện nghĩa vụ vợ chồng. Lăng Vãn, anh và bố mẹ mâu thuẫn rất sâu sắc. Có lẽ em sẽ không chịu nổi đâu. Đợi khi gặp họ rồi em hãy quyết định có muốn hay không. Cũng là để em tự chừa cho mình một đường lui. Thật ra anh ta chưa từng có ý định buông tay. Anh ta chỉ muốn từ từ, từng chút một đưa Lăng Vãn vào lãnh địa của mình. Anh ta rất rõ, trong lòng mình ẩn chứa sự thấp hèn, một mặt giả dối. Ban đầu, anh ta dụ Lăng Vãn kết hôn chính là vì để mắt đến Lăng Vãn, tính chiến đấu của cô ấy với mục đích chống đối gia đình. Đương nhiên cũng có chút phần vì giận dỗi. Thế nhưng chính anh ta đã tự nói rằng mình là đối tượng của cô ấy. Nhưng anh ta nhanh chóng phát hiện cảm xúc của mình bị Lăng Vãn chi phối. Anh ta mới giật mình nhận ra rằng anh ta đã yêu Lăng Vãn từ cái nhìn đầu tiên. Cứ như con sói, chỉ muốn cắp em ấy về tổ. Em biết mà, anh nói rồi, nếu mẹ anh mà đến trước mặt em quậy phá thì cứ bảo em đừng khách sáo mà. Nhưng mẹ anh cũng đâu phải dạng dễ chọc. Em thật sự nghĩ kỹ rồi à? Ôi trời, lằng nhằng chết đi được. Hoắc Tiêu mưu cầu cả đời, còn Lăng Vãn thì mưu cầu niềm vui trước mắt. Mấy người bán bảo hiểm hay nói một câu mà cô ấy rất thấm: tai nạn vào ngày mai, chẳng biết cái nào đến trước. Giống như kiếp trước cô ấy nói đăng xuất đột ngột là đăng xuất đột ngột, suýt chút nữa thì bị thiêu sống. Thế nên hôm nay có rượu hôm nay say thôi. Lăng Vãn sắc dục nổi lên, thế là bất chấp tất cả. Cuối cùng thì Lăng Vãn sáng hôm sau không dậy nổi. Hay he, anh có cần giúp em xin nghỉ không? Cái gã đàn ông kia vừa xuống giường đã trở lại vẻ lạnh lùng, nghiêm túc như thể người dùng anh ta làm đồ chơi tối qua. Không phải anh ta không xin dậy được cái nỗi gì. Thấy cô ấy mệt đến vậy, Hoắc Tiêu đưa ra ý kiến: sau này em phải dậy sớm hơn nửa tiếng để chạy bộ. Cơ thể em yếu quá, cần tăng cường rèn luyện. Em không tập thể dục thì anh muốn ly hôn với em à? Hoắc Tiêu lắc đầu. Lăng Vãn lại hỏi: thế anh không cho em ngủ à? Hoắc Tiêu vẫn lắc đầu. Lăng Vãn buông xuôi: vậy em không tập thể dục đâu, diễn thôi. Bên anh đã trả hết tiền rồi, anh ta còn chiều chuộng cái gì nữa? Giờ anh ta đã ăn sạch xanh người ta, cũng coi như nông nô đã đổi đời và cất tiếng hát. Khoảnh khắc này, Hoắc Tiêu chợt nhận ra trước đây anh ấy đối xử với Lăng Vãn rất ung dung. Bất kể anh ta nói gì, Lăng Vãn đều rất hợp tác. Trước mặt người khác thì hống hách, nhưng trước mặt anh ta lại ngoan như mèo con. Sao chỉ sau một đêm đã thay đổi hoàn toàn? Một cảm giác bất lực dâng lên trong lòng. Hoắc Tiêu nhận ra mình hoàn toàn không thể dùng cách và thái độ cũ để đối xử với Lăng Vãn. Đi rửa mặt rồi ăn cơm. Nước nóng đã pha xong rồi. Bữa sáng Hoắc Tiêu mua quẩy, bánh bao, màn thầu và cháo, còn mua thêm sữa đậu nành và sữa bò. Lăng Vãn chọn sữa đậu nành và quẩy, không thích sữa bò. Em thích uống sữa đậu nành buổi sáng, còn tối trước khi ngủ thì uống sữa bò. Sẽ có sữa bò. Lát nữa anh đi đăng ký ở hậu cần sở vũ trang. Sau này mỗi sáng em có thể đến hậu cần sở vũ trang lấy một chai sữa. Cái này được đó, cảm ơn anh. Anh thật tốt. Ăn ngoan đi, Lăng Vãn. Dò xét giới hạn của anh ta, cô ấy đứng dậy ngồi lên đùi anh ta. Chúng ta đã ngủ với nhau rồi, được đằng chân lăn đằng đầu cũng đâu có quá đáng. Hoắc Tiêu giơ tay cảm nghiêm túc của anh ta và chút trêu chọc khó nhận ra. Đồng chí Lăng Vãn, em có thể chọn ăn sáng trên đường. Nếu vậy thì chúng ta còn 15 phút. Cũng không phải không thể chớp nhoáng đâu. Ôi giời ơi mẹ ơi, ha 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 ha.